Chỉ từ 795.000 thôi ha các bác. Đây, đầu máy cắt cỏ luôn ha, tum là tum nhỏ, 795.000 một cái đầu mà nhỏ gọn tiện lợi như thế này ha. Ha thì mà nó chỉ có 34 ly thôi. Các bác nào mà mình muốn nó mạnh hơn chút xíu 39 ly thì em có đây, 995.000 đầu máy 4 thì luôn ha. Tum này là tum lớn là tum nhỏ gì thì bên em đều có cho mình luôn. Máy này là máy mới luôn ha. Mấy bác mình được kiểm tra hàng mới thanh toán tiền shipper luôn ha. Rồi cắt cỏ ba lô luôn. Cái này em mới vừa về cái đầu như này ha, chuẩn bị là em ráp lại em test thử cho các bác mình coi luôn. Mấy bác nào mà mình còn cái mẫu đầu máy này thì mình có liên hệ với bên em nha.